Thành lập từ năm 1968, trong bối cảnh nền kinh tế nước nhà đang phải đối mặt với khá nhiều thách thức trên con đường hội nhập và chuyển mình phát triển. Nhà máy bao bì Biên Hòa đã không ngừng phấn đấu để trở thành nhà máy sản xuất bao bì giấy gợn sóng đầu tiên có mặt tại Việt Nam với các công nghệ ngoại nhập tiên tiến từ Nhật Bản. Sau cuộc thực hiện chính sách cổ phần hóa các doanh nghiệp của nhà nước năm 2003, từ nhà máy bao bì Biên Hòa đã đổi tên thành Công ty Cổ phần Bao bì Biên Hòa Sovi. Đến năm 2005, Sovi đầu tư nhà máy sản xuất bao bì cạc tông mới, nâng công suất thiết kế lên 45.000 tấn năm, đồng thời ứng dụng các phương pháp tiên tiến trong quản lý. Năm 2011, Sovi đầu tư nhà máy sản xuất bao bì cạc tông thứ hai tại Bình Dương với công suất 30.000 tấn năm nhằm mở rộng phạm vi cung cấp sản phẩm tới khách hàng. Với hệ thống kinh doanh và mạng lưới phân phối đã được thiết lập từ trước, đến tháng 10 năm 2012, công ty Sovi thêm một lần nữa nhanh chóng khẳng định vị thế của mình trên thương trường khi đưa nhà máy sản xuất bao bì cạc tông tại Bình Dương với công suất tăng thêm 30.000 tấn năm vào hoạt động. Sau nhiều năm phát triển và đột phá, hiện nay công ty Sovi có 4 nhà máy sản xuất tại Việt Nam, là nơi làm việc của 750 cán bộ công nhân viên. Sở hữu dây chuyền sản xuất công nghiệp hoàn hảo trong lĩnh vực bao bì carton offset, 3 dây chuyền sản xuất sản phẩm carton đặt tại 2 nhà máy với tổng diện tích nhà xưởng 105.000 m2 và một dây chuyền sản xuất sản phẩm offset với diện tích nhà xưởng 12.788 m2. Sovi có khả năng sản xuất và phát triển được hầu hết các mẫu mã theo yêu cầu khắt khe của khách hàng. Bao bì carton gồm các chủng loại bao bì carton 3 lớp, 5 lớp với các loại sóng A, C, D, E, sử dụng các nguồn nguyên liệu uy tín trong và ngoài nước, đảm bảo sản phẩm Sovi làm ra có chất lượng cao, giá cả hợp lý, phù hợp với nhu cầu thị trường. Bao bì offset, Sovi sử dụng công nghệ in hiện đại, đưa ra các loại hộp dày, hộp bánh, hộp hóa mỹ phẩm cao cấp. Các sản phẩm in offset nhiều màu, có phủ OPP, UV hoặc verni có chất lượng cao, mẫu mã đẹp, được nhiều khách hàng lớn tín nhiệm. Sản phẩm bao bì của Sovi cung cấp cho hầu hết các ngành hàng như hóa mỹ phẩm, bánh kẹo, bia, nước giải khát, giày da, dệt may, dược phẩm. Với phương châm khi bán sản phẩm cho khách hàng là bán cho khách hàng sự hài lòng và thỏa mãn cao nhất, đặt khách hàng lên hàng đầu, lấy sự hài lòng của khách hàng là thước đo chất lượng để hoạt động, là tiêu chí để phấn đấu. Đội ngũ bán hàng và chăm sóc khách hàng của Sovi được đào tạo chuyên nghiệp, luôn lắng nghe ý kiến của khách hàng và luôn trợ giúp khách hàng mọi lúc, khát khao mang tới cho khách hàng những sản phẩm và dịch vụ tốt nhất. Bao bì, cái hồn của sản phẩm. Việc đầu tư thiết kế bao bì đẹp chính là đầu tư cho thương hiệu của sản phẩm, giúp sản phẩm có sức hấp dẫn, thu hút nhiều sự lựa chọn của khách hàng. Nắm bắt được thị hiếu của thị trường, đội ngũ sáng tạo trẻ của Sovi đã không ngừng dày công nghiên cứu và cho ra đời nhiều mẫu mã sản phẩm phù hợp với nhiều mục đích sử dụng, đáp ứng được yêu cầu của khách hàng về quy cách và thiết kế theo mẫu một cách chuẩn xác nhất, mang đến cho khách hàng các sản phẩm tiện dụng, bền chắc, có màu sắc đẹp. Để thương hiệu Sovi đồng hành với chiến lược phát triển kinh doanh của khách hàng, đó là tiêu chí mà công ty đặt ra từ ngay buổi đầu thành lập. Đo lường và kiểm tra nghiêm ngặt các tiêu chuẩn sản phẩm mẫu trước khi sản xuất hàng loạt. Sovi còn xây dựng một phòng kiểm tra xét duyệt sản phẩm độc lập với các thiết bị hiện đại như máy đo độ bụt, máy đo độ nén, máy đo độ bền sáng màu sắc, máy đo độ ẩm, máy đo độ chà sát, máy đo màu mực, cung cấp các giấy chứng nhận xét duyệt đo lường trước khi giao hàng. Để đảm bảo chất lượng sản phẩm, Sovi luôn chọn lọc những nhà cung cấp nguyên liệu uy tín từ các nước Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan. Ngoài ra, công ty đầu tư hệ thống dây chuyền sản xuất hoàn hảo nhập từ các nước tiên tiến trên thế giới như Pháp, Thụy Sĩ, Đức, Italia. So với các đơn vị cùng ngành thì đây là lợi thế vì có thể đáp ứng mọi nhu cầu các chủng loại sản phẩm. Đặc biệt trong đó, các cụm tạo sóng Compact 90 khổ 2m của hãng Agnati là cụm tạo sóng duy nhất với kỹ thuật đa sóng công nghệ hút chân không hiện đại, tốc độ đạt được 250 m/phút, hệ thống nối giấy tự động và có thể thay thế biên dạng sóng khác mà không cần ngừng máy. Sản phẩm của hệ thống này là tấm cạc tông 3 lớp, 5 lớp với nhiều loại gợn sóng khác nhau. Ngoài ra, máy còn có khả năng cập nhật, lưu trữ, điều chỉnh tự động các thông số sản xuất sản phẩm trên hệ thống máy tính. Sản phẩm bao bì cần phải đẹp, hấp dẫn, màu sắc hình ảnh phải đáp ứng với nhu cầu của khách hàng, màu phải bền với thời gian, ánh sáng. Với dạng thiết bị Impresso và Offset của Pháp, Đức, Nhật, Đài Loan,
Sovi có đủ khả năng cung cấp in ấn nhiều màu với độ chuẩn xác sắc nét và năng suất cao. Đồng thời, hệ thống lưu trữ các thông tin về sản phẩm để khi sản xuất lại đơn hàng có thể truy cập lại một cách nhanh chóng dễ dàng. Máy bế định hình tự động theo công nghệ hiện đại của hãng Bosch Thụy Sĩ có tính năng hoàn toàn tự động, an toàn cho người vận hành, điều khiển, thao tác thuận tiện, dễ dàng, nhanh chóng. Sản phẩm sau khi bế cắt đảm bảo độ chính xác cao. Ngoài khả năng bế cắt để định hình, thiết bị còn có khả năng giật bế nổi, hình nổi. Bên cạnh đó, Sovi còn trang bị thêm máy móc tự động để đồng bộ hóa dây chuyền sản xuất, gồm máy cắt cola, máy gấp dán, máy bồi bán tự động, máy cột, máy tráng OPP UV định hình, máy chế bản in Plexo, bản kẽm, thiết bị gia công phun bế. Tất cả hệ thống máy móc tự động này sản xuất theo quy trình khép kín và được kiểm soát chặt chẽ nhằm đảm bảo chất lượng. Toàn bộ hệ thống dây chuyền sản xuất của nhà máy hoạt động theo quy trình khép kín, đạt tiêu chuẩn quốc tế ISO 9001:2008. Đội ngũ kỹ thuật và kỹ sư của Sovi quản lý chất lượng ngay trên dây chuyền sản xuất, được các tổ chức quốc tế Intertek và nhiều khách hàng châu Âu, Nhật Bản đánh giá cao và công nhận là nhà cung ứng đạt tiêu chuẩn về chất lượng dịch vụ. Công ty Sovi luôn đổi mới công nghệ, phát triển dịch vụ, nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ nhân viên, xem lợi ích của khách hàng là lợi ích của công ty. Vì vậy, Sovi đã nhận được niềm tin và sự tín nhiệm của hơn 150 khách hàng lớn nhất tại Việt Nam như tập đoàn Unilever, hãng Kinh Đô, Uni-President, Castrol, Coca-Cola, LG Việt Nam, Bayer, Syngenta, Pepsi. Công ty Fishland Campina Việt Nam là một công ty được biết đến với những sản phẩm nổi tiếng như Fifty, Friso, cô gái Hà Lan. Vấn đề chất lượng sản phẩm là một trong những vấn đề được công ty chúng tôi đặc biệt quan tâm. Để đảm bảo chất lượng sản phẩm và vệ sinh an toàn thực phẩm, công ty chúng tôi đã thực hiện việc quản lý đảm bảo chất lượng sản phẩm một cách triệt để, từ đồng cỏ đến ly sữa, từ nông trại cho đến nhà cung cấp, cho đến nhà máy chế biến, cũng như là hệ thống phân phối và đến tận người tiêu dùng. Thì theo quy định của tập đoàn Fishland Campina, một tập đoàn nổi tiếng thế giới được biết đến với trên 135 năm kinh nghiệm trong ngành sữa, thì toàn bộ nguyên liệu bao bì được sử dụng trong công ty chúng tôi phải được cung cấp từ những nhà cung cấp có uy tín và được công ty chúng tôi đánh giá định kỳ từ những hệ thống quản lý đảm bảo chất lượng và vệ sinh an toàn thực phẩm. Thì cho đến nay, chúng tôi có thể khẳng định rằng công ty cổ phần bao bì Biên Hòa đã đáp ứng được những điều kiện nghiêm ngặt của chúng tôi, đã và đang trở thành nhà cung cấp bao bì cho chúng tôi trong thời gian qua, và hy vọng rằng trong thời gian tới, công ty tiếp tục đầu tư nâng cao công nghệ, nâng cao mức độ tự động hóa để đảm bảo cung cấp cho chúng tôi những sản phẩm có chất lượng và ổn định. Là một cái thương hiệu nước giải khát hàng đầu thì công ty chúng tôi luôn luôn quan tâm đến việc lựa chọn một cái nhà cung cấp và những cái dịch vụ tốt nhất. Thì cái việc lựa chọn này nó sẽ dựa trên cái yếu tố là chất lượng rất là khắt khe của công ty Coca-Cola, và sau đó là 3 cái yếu tố cơ bản. Cái thứ nhất là đảm bảo về cái chất lượng tốt nhất, thứ hai là đảm bảo giá cả hợp lý, và điều thứ ba nữa là đảm bảo một cái dịch vụ chăm sóc khách hàng tốt nhất. Là một cái nhà cung cấp xuất sắc thì không những chỉ cung cấp một cái sản phẩm chất lượng tốt và một cái mẫu mã tiên tiến, mà còn phải có một cái đội ngũ chăm sóc khách hàng rất là năng động và nhanh chóng đáp ứng tất cả những cái nhu cầu từ khách hàng. Thì trong quá trình chúng tôi làm việc với công ty Sovi Biên Hòa thì chúng tôi đã nhận được một cái dịch vụ rất là tốt từ phía bên công ty, đặc biệt là từ cái bộ phận chăm sóc khách hàng, bộ phận quản lý chất lượng, bộ phận phân phối, và đó là cả một cái sự kết hợp rất là tốt và đem lại cho chúng tôi một cái cảm giác thật sự là tín nhiệm và thoải mái khi làm việc với công ty. Trong suốt quá trình hoạt động của mình, Sovi luôn là bạn đồng hành tin cậy với doanh nghiệp bằng cách cung cấp các sản phẩm bao bì giấy có chất lượng cao, giá cả cạnh tranh và dịch vụ tốt nhất. Với mục tiêu trở thành nhà sản xuất, cung cấp dịch vụ và giải pháp bao bì tin cậy hàng đầu Việt Nam, Sovi luôn lắng nghe ý khách hàng, tìm hiểu, nghiên cứu thị trường và đã liên tục đầu tư thiết bị công nghệ hiện đại, mở rộng sản xuất cũng như ứng dụng các giải pháp tiên tiến trong quản lý.
Đến nay, qua hơn 40 năm hình thành và phát triển, Sovi đã là một trong những nhà cung cấp bao bì giấy hàng đầu Việt Nam. Khách hàng của Sovi là những công ty có thương hiệu nổi tiếng đang hoạt động có hiệu quả tại Việt Nam như Unilever, Coca, Pepsi, Kindo, Masan. Với tiêu chí khi bán sản phẩm là mang đến cho khách hàng sự hài lòng và thỏa mãn cao nhất, Sovi đã xây dựng cho mình một đội ngũ nhân viên có trình độ, năng lực, được huấn luyện chuyên môn, có bài bản, có văn hóa ứng xử, phục vụ tận tâm và trách nhiệm, có khả năng tư vấn và triển khai đơn hàng một cách nhanh nhất. Khách hàng là tài sản quý giá nhất, luôn là điều tâm niệm của tất cả cán bộ, công nhân viên Sovi trong mọi hoạt động. Và đây cũng chính là lý do quan trọng khiến khách hàng gắn bó và tín nhiệm thương hiệu Sovi. Sovi định hướng hoạt động sản xuất, đầu tư phát triển theo hướng công nghệ tiên tiến, xanh và thân thiện với môi trường. Chúng tôi nhận thức được trách nhiệm xã hội và bảo vệ môi trường luôn gắn liền với sự tồn tại và phát triển công ty. Sovi đã và đang áp dụng hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn ISO 9001, hệ thống quản lý môi trường theo tiêu chuẩn ISO 14000, hệ thống quản lý trách nhiệm xã hội theo tiêu chuẩn SA 8000. Với sự nỗ lực không mệt mỏi, thành quả Sovi đạt được chính là sự tín nhiệm tuyệt đối của khách hàng. Những giải thưởng cao quý mà công ty Sovi nhận được như giải thưởng sao vàng đất Việt, giải thưởng chất lượng châu Âu, giải thưởng chứng nhận của tập đoàn Unilever. Sovi đang từng bước hoàn thiện mình để luôn là sự lựa chọn hàng đầu của nhà sản xuất. Song hành cùng việc phát triển thương hiệu bao bì Sovi với truyền thống tương thân tương ái hướng đến cộng đồng, toàn thể cán bộ công nhân viên và ban lãnh đạo Sovi luôn ý thức được sự phát triển của doanh nghiệp gắn liền với sự phát triển cộng đồng và xã hội. Để trong suốt quá trình hình thành và phát triển, Sovi luôn dành một phần lợi nhuận để đóng góp hỗ trợ người nghèo, chung tay tiếp sức cho trẻ đến trường và luôn xem điều này là một phần trách nhiệm cần chia sẻ cho cuộc sống.